Tại sao Lưu Văn Ninh lại được yêu thích đến thế? Anh ấy đã gây ấn tượng với toàn bộ ngành giải trí bằng sự chân thành của mình. Sự phản công của Lưu Văn Ninh từ một người đàn ông bình thường trở thành ngôi sao hàng đầu không phải nhờ vẻ ngoài điển trai mà là năng lực thực sự của anh. Anh đối mặt với tin tức tiêu cực, đối mặt với sự chế giễu, bảo vệ vợ cũ và sử dụng trách nhiệm của một người đàn ông Đông Bắc cùng sự khôn ngoan của một người kể chuyện cười để biến cơn bão thành sân khấu. Ẩn sau lớp trang điểm khói này là sự sáng suốt của con người mà ngành công nghiệp giải trí thiếu nhất khi tiếp thị dữ liệu tràn lan. Anh ấy hét lên thay mặt khán giả, chúng tôi chỉ muốn những bộ phim truyền hình hay. Nếu ngành giải trí luôn biến động và khó lường thì những lần xuất hiện gần đây của Lưu Văn Ninh chắc chắn là những câu chuyện thú vị nhất. Anh không chỉ bị CCTV phát hiện mà còn dám vạch trần những thiếu sót của ngành. Đây không phải là khả năng mà bất kỳ ngôi sao lưu lượng truy cập nào cũng có thể đạt được. Có thể bạn không tin, nhưng một chương trình tạp kỹ ít được chú ý gần đây đã sử dụng hình đại diện của anh ấy như một chiêu trò quảng cáo. Chỉ sau một đêm, chương trình đã trở thành chủ đề nóng. Làm sao một người luôn được gắn mác là người đàn ông bình thường và khuôn mặt bình thường lại có thể nổi tiếng đến vậy? Có rất nhiều thủ thuật ẩn giấu trong đó đáng để chúng ta cân nhắc kỹ lưỡng. Là một khán giả bình thường đến từ Đông Bắc Trung Quốc, tôi thường ngồi trên ghế sofa vải ở nhà và xem các chương trình tạp kỹ trong khi uống bia. Nói thật thì trong ngành giải trí, đàn ông bình thường như chó, và những người nổi tiếng có lẽ vẫn là những người giỏi đánh nhau. Đường nét trên khuôn mặt của Lưu Văn Ninh không thể nói là đẹp trai, nhưng chắc chắn cũng không xấu. Nhiều nhất thì anh ấy cũng đẹp trai, nhưng thành thật mà nói, nếu bạn muốn bước vào ngành giải trí, bạn phải có ngoại hình đẹp. Bạn nói, anh ấy không đủ tuyệt vời. Vâng, chính ông cũng nhận thức được điều đó. Ban đầu, anh thậm chí còn bị cư dân mạng chỉ trích là người đàn ông xấu xí, và giờ đây anh luôn trang điểm mắt khói. Nhưng chính chiếc thuyền nhỏ trên dòng sông bình thường này đã dũng cảm vượt qua sóng gió và trở thành tâm điểm chú ý. Thật là một anh chàng cứng rắn. Anh ấy có thể trông giống như một người bình thường, nhưng anh ấy đã phải chịu đựng rất nhiều lời đồn đại và thị phi để từng bước xây dựng danh tiếng của mình. Những người trong ngành giải trí có trí nhớ ngắn hạn, nhưng công chúng thì có cái miệng dài. Lưu Văn Ninh không hề sợ đào bới bí mật quá khứ. Khi còn là ca sĩ, anh không hề né tránh quá khứ và thoải mái chia sẻ về lịch sử hôn nhân của mình mà không hề che giấu điều gì. Khi cư dân mạng đào lại ảnh vợ cũ của anh đã đứng lên và nói với mọi người đừng làm phiền sự trong trắng của cô. Cô ấy không có được vinh quang của tôi, nên cô ấy không cần phải chịu trách nhiệm thay tôi. Ông ấy đã nói điều này một cách chân thành và có trách nhiệm, và thật khó để không khiến mọi người thích ông ấy hơn. Thành thật mà nói, dù là fan hay người qua đường, nhìn phong thái của anh ấy, ai có thể nói anh ấy không phải là một người đàn ông đích thực. Là biên tập viên đánh giá phim truyền hình, tôi đã chứng kiến nhiều người nổi tiếng phản ứng với dư luận theo nhiều cách khác nhau. Nhiều người bề ngoài có vẻ bình tĩnh, nhưng thực ra họ đang trong tình trạng hỗn loạn. Nhưng Lưu Văn Ninh, khi bước vào phòng phát sóng trực tiếp và gặp phải những lời bình luận mỉa mai, anh không những không tức giận mà còn tận dụng cơ hội này để thể hiện tố chất người kể chuyện cười của mình. Trong một buổi phát sóng trực tiếp, có người đã để lại tin nhắn ác ý rằng, sao anh không đi? Nếu điều này xảy ra với nghệ sĩ khác, tài khoản của họ có thể sẽ bị chặn và cảnh sát sẽ được gọi đến. Nhưng Lưu Văn Ninh vẫn kiên trì, lý luận, với đối phương tập trung vào chữ, được, anh cẩn thận phân tích ngữ điệu, trình độ học vấn và khuynh hướng tính cách, biến làn sóng xấu hổ này thành nguồn vui cho mọi người. Làm sao một người như vậy có thể sợ bị một người dẫn chương trình tạp kỹ chế giễu? Anh ấy rất mạnh mẽ và đã trải qua nhiều thăng trầm. Với anh, người hâm mộ da đen, sự nổi tiếng và việc dẫm đạp lên các thương hiệu đều là những hình ảnh thu nhỏ về trải nghiệm và khó khăn của anh. Chẳng qua chỉ là phủi sạch bụi bặm trên người và bỏ lại gánh nặng của thời gian. Một số người nói rằng Lưu Văn Ninh là người thực tế và người bình thường có thể hiểu những gì ông muốn diễn đạt chỉ qua 3 câu. Ông không bao giờ tỏ ra kiêu ngạo dựa trên danh tiếng của mình, nhưng thường đứng về phía khán giả và đọc kinh thánh của mọi người. Ngày nay, nhiều bộ phim truyền hình tham gia vào tiếp thị dữ liệu và việc quảng bá cốt truyện và nhân vật đã trở thành điểm nhấn. Hãy nghĩ mà xem, đúng là có nhiều bộ phim truyền hình nổi tiếng thực ra chẳng có ai chú ý đến, và dữ liệu chỉ được dùng để gây ồn ào. Điều khán giả muốn là một trải nghiệm theo đuổi kịch tính đơn giản và thú vị.
Kiểu biểu lộ chân thành và thực tế này đặc biệt hiếm khi xuất hiện trước ống kính xét cho cùng. Hầu hết những người nổi tiếng chỉ coi người hâm mộ của họ như cây tỏi tây để thu hoạch mà thôi. Anh ấy đã làm việc chăm chỉ để đạt đến đỉnh cao, nhưng vẫn chưa giành được giải thưởng lớn nào. Chưa nói đến việc trở thành một vị thần, anh ta vẫn còn kém xa so với diễn viên giỏi nhất. Nhưng sự nổi tiếng của ông từ lâu đã ăn sâu vào lòng khán giả. Anh ấy bình thường nhưng lại phi thường, đây chính là may mắn của mỗi người bình thường đang vật lộn trong sự tầm thường. Khi bạn đủ giá trị, cả thế giới sẽ muốn giúp đỡ bạn. Lưu Vân Ninh trở nên nổi tiếng không phải vì anh ấy tuyệt vời mà vì anh ấy đủ thực tế. Bàn thờ của ngành công nghiệp giải trí là điều không thể đạt tới, nhưng anh đã cho mọi người thấy hy vọng rằng những người bình thường cũng có thể trở thành nhân vật chính. Sự nghiệp diễn xuất của Lưu Vân Ninh có thể được mô tả là một kịch bản phản công tuyệt vời. Anh từng bị cư dân mạng đặt cho biệt danh anh chàng xấu xí trong phim Thần tượng cổ trang, nhưng giờ đây lại bất ngờ nhận được sự ưu ái của giới truyền thông chính thống. Có thể nói anh đã lột xác từ vịt con xấu xí thành thiên nga. Trong ngành giải trí, nơi ngoại hình là tất cả, Lưu Vân Ninh chắc chắn là một trong những ngôi sao nam được bàn tán nhiều nhất. Mỗi khi xuất hiện trong phim cổ trang, khán giả luôn không khỏi chê anh là không đủ đẹp trai. Công bằng mà nói, diện mạo của anh trong trang phục cổ trang quả thực không mấy ấn tượng. Mắt không to, mũi không đủ thẳng, đường nét khuôn mặt lại tròn trịa. Thậm chí, anh còn bị cư dân mạng chế giễu là nghệ sĩ chuột. Trong một số vở kịch cổ trang mà anh tham gia, phản ứng của khán giả phần lớn là phản đối. Ví dụ, trong vở Vòng eo tan vỡ, mặc dù nhân vật chính rất đáng yêu, nhưng khoảng cách giữa ngoại hình của Lưu Vân Ninh và hình tượng nhân vật khiến khán giả khó có thể hòa nhập vào vở kịch. Đặc biệt khi đứng chung khung hình với nữ chính, sự tương phản về ngoại hình khiến người ta phải thở dài. Nếu kỹ năng diễn xuất có thể bù đắp cho sự thiếu hụt về ngoại hình thì có vẻ như kỹ năng diễn xuất của Lưu Vân Ninh vẫn chưa đạt được hiệu quả này, sức hút của nhân vật cũng không được anh nâng cao. Tuy nhiên, bất chấp vẻ ngoài gây tranh cãi, các tác phẩm của Lưu Vân Ninh đã đạt được những thành tựu đáng chú ý trên thị trường. Mùa hè năm nay, sau khi bộ phim mới A Dream of Book của anh được phát hành, mức độ nổi tiếng của bộ phim thậm chí còn vượt qua một số bộ phim thần tượng cổ trang có sự tham gia của các diễn viên trẻ. Một mặt, điều này là do ông lựa chọn kịch bản một cách cẩn thận, mặt khác, cũng là do tính thời sự của ông. Suy cho cùng, Lưu Vân Ninh không chỉ là một diễn viên mà còn là một ca sĩ chuyên nghiệp. Sự phát triển đa diện của ông đã thu hút nhiều sự chú ý hơn và thậm chí còn nhận được lời khen ngợi chính thức từ tờ Nhân dân Nhật báo. Trong video phỏng vấn do tờ People Daily phát hành, Lưu Yu Ninh đã chia sẻ câu chuyện trưởng thành của mình. Chuyển mình từ ca sĩ sang diễn viên, anh thừa nhận mình là một người theo đuổi ước mơ, đang từng bước tiến tới mục tiêu của mình. Quá trình trưởng thành của Lưu Vân Ninh không hề bình thường. Ông xuất thân từ một gia đình bình dân và làm nghề bồi bàn và phát tờ rơi để kiếm sống. Với sự phát triển của video ngắn, anh đã nắm bắt cơ hội và dần trở nên nổi tiếng thông qua việc ca hát trực tiếp. Từ một ca sĩ nổi tiếng trên mạng trở thành ca sĩ hát nhạc nền cho nhiều bộ phim điện ảnh và truyền hình. Các tác phẩm của anh như Let the Wild Go, Heavenly Question và Just Above the River and Lake đã được công nhận rộng rãi. Sự chăm chỉ và kiên trì của anh không chỉ giúp anh có được chỗ đứng vững chắc trong lĩnh vực âm nhạc mà còn tạo dựng được tên tuổi trong ngành giải trí. Nhiều tác phẩm ông tham gia, đặc biệt là phim cổ trang, đều đạt doanh thu phòng vé cao và nhận được nhiều đánh giá tốt. Ai có thể nghĩ rằng người đàn ông từng bị chế giễu là xấu xí này lại có thể hoàn thành sự lột xác ngoạn mục từ một người nổi tiếng trên mạng thành một ngôi sao lớn. Có lẽ chỉ có anh mới hiểu được nỗi cay đắng và mồ hôi đằng sau chuyện này. Câu chuyện của Lưu Yu Ninh đầy những đấu tranh và cảm hứng, và năng lượng tích cực của anh khi dám theo đuổi ước mơ thật đáng ngưỡng mộ. Tờ People Daily cũng đặc biệt @TWEET anh, động viên anh tiếp tục tiến về phía trước và tin rằng thời gian sẽ trả lời. Trong ngành giải trí, rất hiếm có ngôi sao nào nhận được sự ủng hộ từ giới truyền thông chính thống. Điều này cũng gián tiếp chứng minh sức ảnh hưởng tích cực của Lưu Vân Ninh. Tôi rất tò mò, trong mắt bạn, liệu có nghệ sĩ nào trong ngành giải trí chân thành và giản dị như Lưu Vân Ninh không? Bạn có sẵn lòng khen ngợi họ không? Hay bạn nghĩ họ vẫn phải dựa vào ngoại hình để kiếm sống? Hãy thoải mái chia sẻ câu trả lời của bạn trong phần bình luận. Có lẽ, mỗi người bình thường bị bỏ qua thực sự đều có một tài năng khiến cả thế giới kinh ngạc.